Có chịu đấy nhở? Anh làm gì em đâu? Đấy, ui, bắn hay vãi. Đâu, người nào đây, ta làm cạnh không rút mẹ đi. Đến như trận đây, không đùa đâu. Cạnh đâu. Em giống nhỉ? Em nhỉ? Lắm nào? Lâu bây giờ ấy đi theo anh có lên gì đấy? Được rồi. Thích khoái không? Khoái không? Tôi Bắc Quỳnh xin chào tất cả mọi người. Tôi Mỹ Huệ xin chào tất cả mọi người. Đấy, chào mừng mọi người trở lại với clip của hai đứa tôi. Đấy thì anh em ạ, thì hôm nay là Mỹ Huệ có những dự án là chôn lại thằng người yêu Thảo Ca anh em ạ. Thì hôm qua là mình thấy Mỹ Huệ là bị chôn đấy. Thì hôm nay là Mỹ Huệ là định là thử làm cái thử thách gọi là 24 giờ không thèm nói chuyện với thằng Hào Ca mặt lồn nữa anh em ạ. Thử làm cái thử thách gọi là 24 giờ không thèm nói chuyện với thằng Hào Ca mặt lồn nữa anh em ạ. Cái thằng đấy là xàm lồn em ạ anh em ạ. Thì hôm nay thử xem là cứ Mỹ Huệ thử không nói chuyện với nó xem là nó phản ứng nào. Khả năng anh nghĩ là nó bị điên rồi. Đúng rồi. Chôn cho một đời, chôn cho một lần không biết. Đúng rồi, kiểu như là mình chôn cái kiểu đấy nó dạng nhưng mà nó không làm gì, nó cay cú ấy mà, kiểu là đang yêu đương nhau mà kiểu như là tự nhiên không nói chuyện nữa. Gặp tôi là Hào Ca, tôi sẽ lao đầu vào cái má tôi chết luôn đấy anh em ạ. Tôi là Hào Ca, tôi sẽ lao đầu vào cái má tôi chết luôn đấy anh em ạ. Đấy, còn video như thế còn diễn biến như nào thì anh em hãy dõi theo hai đứa chúng tôi. Ok anh em nhá, bye bye. Ê, anh đi cho ngon. Đấy, nhưng mà đánh lên mình không có gì bên ngoài không chạy. Không về. Ê à? Hả? Yêu về rồi. Nó sẽ gì đó? Nani? お前はもう死んでいる。Kiểu gì ấy? Ăn được không? Kiểu gì mà ăn một mình ấy? Tham ấy. Nhớ nào? Xin nhớ. Làm cái gì đấy? Đi mẹ đang làm đói mới lắm cái gì nữa. Thế đồ ăn rồi. Ai bảo gì lâu luôn ngon quá, anh em ăn hết sạch không có gì. Ngon luôn nha. Chị nhớ nào. Sao đấy? Thế đi đâu về không? Đi xin cho anh. Không cần. Không tự mình mua. Để anh mua ăn đi em ăn. Anh đứng trước được. Trước xong rồi luôn. Anh đừng có thả thính bố. Đi cho em đi cho em mua cho hai cái. Đi đâu? Hả? Đi chơi game đi anh. Chơi game cùng mình. Ý, chơi game à? Chơi với. Chơi game gì đấy anh? Anh đang làm công việc mà. Chơi bài à? Chơi với. Thôi, ra để vào game anh chơi mấy nhá. Để chơi cùng yêu anh. Cứ là anh. Cứ bảo chưa? Nói không nghe là đánh cho chết luôn. Đây em ngồi gì cho đi em. Sao anh không phải sai người yêu em đấy nhở? Hả? Anh? Người yêu em hả? Đây rồi, đóng sai người yêu. Ăn gì đây? Cho anh miếng lên. Chào. Lấy cho cái ăn. Đàn kéo thì chơi game. Cho anh chơi với. Cưới đi đúng không? Đó. Cưới chưa đi ăn nhé. Cưới đi. Cái người yêu em đấy, đừng động vào. Cái gì? Em tầm 21 tuổi thì người chơi rồi. Em to đấy hả? Cô. Cũng là vậy này. Chơi với. Cái gì đây? Nào, nào.
Đấy giờ tôi kiểu tí ấy. Anh có liếc mình nhỉ? Đó. Con đi cùng với. Anh không bảo liếc mình. Gần vâng là người văn đấy. Đó đi. Đây cái chó ấy, chó đây em hiểu rồi. 5 tuổi Xem phí. Đừng xem phí với em. Đau sát. Đừng yêu tiền. Đây này. Dám ngồi ghế cam minh của anh. Chơi chơi. Ơi. Mát đấy à? Người đấy mát đấy à? Tháo ơi. Vâng, à? Cái gì? Dây làm này nhá. Cái ghế này là tao mua nhá. Thôi để em ngồi được. 3 triệu. Đặt mông lên để bảo mày không ngồi. Đặt mông lên nộp tiền thôi. Nha. Không ngồi với. Không ngồi chơi game với. Mà làm nào dối cái gì? Ai đi không dối? Hả? Không hôn lại. Mày đừng có thả thính bố. Thôi mà hay là anh ghi con đồ ăn về cho ăn nhá. Nhá. Đây. Đưa em nói là sao đấy? Anh dùng chó. Ai biết? Trầm cảm. Chị ở nhà chị không biết gì đâu. Em nói gì đâu? Chưa biết gì đâu. Nhưng quay ra dối cả. Ông lại làm thế. Không thế. Tự nhiên vừa nãy đi về đi cùng nhau đi ăn cái mỏng mỏng gì ấy xin không cho rồi. Rồi nào là Người ta gọi là cơm cháy chứ không phải là Đang là cơm cháy chứ không phải là ta phải là người nghe đi không cơ cháy loan nhá dân mình người ta là mọi người ạ. nghe cứ cái nào nghe đi Người yêu ơi, em muốn nung tá tưa. Chắc uống nước tá tưa. ngủ không đó rồi cái gì đó là gì nó vừa biết này nghe được Em mà như anh nhá, bị người yêu khinh thường đấy. Em cắm đầu một cầu xả nước luôn. Của em đi bãi cứt luôn. chả bao giờ người yêu anh được anh nhá chẳng qua là chắc là chưa nghe thấy nói thôi em yêu cả đúng không biết rồi được chưa không học hay là đi ra chợ ký túc xá chơi nhá em nhá hay ra kia cảm không ạ lắm không sợ thấy biết thừa cái em cảm ơn nhá Thế nhở? Nhìn thế nhở? 4 lần rồi Vì anh cũng này nó bảo vì anh Ăn hết cơm cháy. ôi em à chơi vào đây anh ngồi đi vào đây làm sao có chịu đấy nhở anh làm gì em đâu đấy ui thằng hay vãi Đâu, người người đâu đâu nhỉ đây, tao làm cạnh nó phút mẹ đi. đến như trận đây không đùa đâu anh chưa em giống vậy em gì lắm nào lâu bây giờ bây giờ bây giờ anh không lên gì đấy rồi thích khoái đúng không khoái người thích khoái đi đây thôi cho đi con lợn về cho đi sao làm sao dỗi cái gì ăn gì mà dỗi trông đi ra rước nhanh người yêu em tiếp về dỗi này đi đi để nghỉ đi ngủ